Người tìm việc ngày nay không chỉ quan tâm vào mấy dòng mô tả công việc, họ còn quan tâm là cuộc sống và con người ở công ty đấy như thế nào. Tôi cũng đang tìm việc và tôi tìm kiếm video. Xin chào, tôi là Giang. Công ty trước đây tôi làm là AI Việt Nam, kênh Nest by AI. Tôi đã xem rất nhiều video ở đây trước khi quyết định dấn thân vào làm để biết được là không gian làm việc ở đây như thế nào, câu chuyện của những con người ở đây ra sao. Còn cách nào để biết về văn hóa và con người ở một công ty tốt hơn là video cơ chứ? Tuy vậy, chưa có nhiều phòng nhân sự và các công ty chú trọng và coi đây là việc làm hàng ngày. Tại sao lại thế? Vì không có thời gian, không có ngân sách, không có nhân lực, hay vì thấy là nó không có hiệu quả nhất thời. Video có thể giúp cho từng vị trí trong bộ phận nhân sự đạt được mục tiêu của mình đấy. Để tôi lấy một vài ví dụ về công dụng của chúng nhé. Nếu bạn làm lương thưởng, video có thể giúp làm nổi bật và rõ ràng hơn những phúc lợi mà bạn tạo ra. Nếu bạn làm tuyển dụng, video có thể giúp mô tả công việc và mô tả quy trình phỏng vấn của bạn trở nên trực quan và sinh động hơn, từ đó thu hút nhiều ứng viên phù hợp hơn. Nghe thử nha, vị trí hiện tại của mình là SMB Account Manager nha. Sơ bộ thì mình trải qua 5 vòng phỏng vấn, vòng 1 HR, vòng 2 Team Lead, vòng 3 Team Lead, vòng 4 Country Head và vòng 5 HR again. Nếu bạn làm thương hiệu nhà tuyển dụng, video có thể giúp hình ảnh của công ty bạn trở nên chân thực và hấp dẫn hơn. Hello Adam. Hey. And what did you learn? It's hard work being the CEO. What about you? Do you want to be Adecco's group new CEO for 1 month? Nếu bạn làm gắn kết nhân viên, video có thể giúp hình ảnh đồng nghiệp của bạn được xuất hiện và câu chuyện của họ được lắng nghe. Tôi làm lập trình viên nhưng bị hack Facebook. Yeah. Tôi làm social media nhưng điện thoại không có 3G. Yeah. Tôi làm truyền thông nội bộ nhưng tôi không được lòng mọi người. Yeah. Tôi làm CNB nhưng lương tôi thấp. Yeah. Nếu bạn làm đào tạo, video có thể giúp những kiến thức của bạn được truyền bá tới nhiều người hơn và tiết kiệm thời gian hơn. Tại thì em đang thấy là có hơn 200 người. Em cũng cảm ơn anh Bình và nhà AI đã tổ chức ra một buổi workshop này rất là thú vị cho công ty. Em mới nhận được thông tin là có thêm 500 người trên YouTube nữa đúng không ạ? Bạn đã nhận ra giá trị của video dành cho công việc nhân sự của bạn chưa? Sau đây là 6 kiểu nội dung video mà bạn có thể tham khảo. Kiểu thứ nhất là phỏng vấn đồng nghiệp. Họ có rất nhiều câu chuyện về sản phẩm, về khách hàng, về đồng nghiệp, về công việc hàng ngày của họ và về những bí kíp để họ làm việc năng suất và hiệu quả. Hãy khai thác chúng. Mình có thể nhớ ngay bây giờ đó là một khách hàng lạ hoàn toàn luôn, là mình hỗ trợ khách hàng trong cái việc là thủ tục lấy tiền về khi mà chị đó không tham gia được cho mẹ chị, nhưng mà mình vẫn kiên nhẫn để mình tìm hiểu những công ty bảo hiểm khác để chị có thể tham gia cho mẹ chị. Mình không nhất thiết là khách hàng sẽ phải tham gia AA. Khi mà mình miệt mài tìm hiểu như vậy nhưng mà vẫn không có công ty bảo hiểm nào hỗ trợ thì chị cảm thấy là mình quá nhiệt tình, mình quá chi tiết, thì lúc đó là khách hàng ký cho mình liên tục là 4 hợp đồng luôn cho chị, cho ba đứa con. Ai cũng thích kể chuyện, đặc biệt nếu họ cảm thấy mình được lắng nghe. Và ai cũng thích nghe những câu chuyện hay, đặc biệt nếu nó đến từ những người thành công. Một câu chuyện hay được ghi lại sẽ giúp ích cho rất nhiều người, cả những người ở nội bộ và cả những người ở bên ngoài nữa. Kiểu nội dung thứ hai là không gian làm việc. Việc khắc họa không gian làm việc nó rất đơn giản, chỉ là đơn giản là quay lại và kèm theo giới thiệu. Bây giờ mình lên tầng 3, tầng 3 mới là cái tầng mà gọi là khâu, gọi là cái gì nhỉ? Nó gọi là những cái khâu cuối cùng để sản xuất ra những cái mà các bạn đang xem như này. Đúng rồi. Hoặc bạn cũng có thể lồng ghép giới thiệu không gian làm việc trong những video phỏng vấn đồng nghiệp. Và một kiểu thú vị hơn đấy là một ngày làm việc của ai đó. Đây là một kiểu video mà vừa có thể là mô tả công việc mà vừa có thể là khắc họa không gian làm việc.
Kiểu nội dung thứ ba rất quen thuộc, đó là ghi hình sự kiện. Mọi người luôn có xu hướng thích quay chụp và thích xuất hiện trước ống kính trong các sự kiện hơn là trong văn phòng làm việc hàng ngày. Tận dụng chúng, cho dù đó là sự kiện khách hàng hay sự kiện nội bộ, thì hãy quay phim lại và khiến hình ảnh công ty bạn trở nên hấp dẫn hơn. Kiểu nội dung thứ tư là mô tả công việc, mô tả quy trình phỏng vấn. Để mô tả công việc, thay vì viết một bản JD dài nhiều chữ thì bạn có thể làm video. Một cách đơn giản là bạn có thể đứng trước máy quay và nói như tôi này. Đây là cơ hội thực tập tại Shopee dành cho các bạn sinh viên từ năm 2 đến năm cuối. Let's go! Shopee vừa ra mắt chương trình tuyển dụng thực tập sinh mang tên Shopee Apprentice Program. Đây là chương trình nhằm nuôi dưỡng các bạn sinh viên tài năng để trở thành những nhà lãnh đạo trẻ trong tương lai. Vậy thì Shopee Apprentice Program sẽ mang đến cho bạn điều gì? Hoặc bạn có thể lồng ghép nội dung tuyển dụng vào trong những video phỏng vấn đồng nghiệp, hoặc là video một ngày làm việc của ai đó. Nó sẽ rất là sinh động và nó rất là thú vị và thu hút nhiều ứng viên tiềm năng. Thì anh thấy là với những bạn trẻ mà muốn vào cái ngành này thì cái điều gì mà các bạn ấy nên biết càng sớm càng tốt? Anh cho bọn em biết luôn đi. Kiên trì. Wow. Đơn giản là kiên trì thôi. Kiên trì như có nào? nghĩa là như này, lúc làm ấy, Dạ. đương nhiên ai cũng có nhu cầu làm là phải nhìn thấy thành phẩm, phải thành công mọi thứ. Nhưng nhiều khi bỏ qua cái đấy đi. Mình làm đơn giản là vì mình thích, mình thấy ok, sản phẩm đấy nếu mà mình thấy tạm ổn thì mình tạm hài lòng, còn nếu không thì tốt nhất là mình thấy là nó còn có thể cải tiến được cái gì và mình cứ làm. Cứ chạy theo cái việc mình yêu thích và kiên trì đi thì thành công nó tự đến. Kiên trì, sếp nói hay quá, vỗ tay các em. Vâng. Tháng ngày lao động sao nhá, sao. Để mô tả quy trình phỏng vấn, thay vì việc bạn phải nói đi nói lại nhiều lần với hàng chục ứng viên khác nhau, thì bạn có thể quay một video và gửi cho tất cả bọn họ. Video ở đây có thể đơn giản là bạn nói trước máy quay như thế này, hoặc là bạn mời sự tham gia của các ứng viên và các nhân viên mới. Ngày đầu tiên nhận việc của thực tập sinh sẽ như thế nào? Let go. Việc mời những người này sẽ khó hơn là mời những người làm việc lâu năm ở công ty, bởi vì lúc này họ vẫn đang mông lung, họ vẫn đang không chắc rằng là mình có sẵn sàng xuất hiện trước ống kính và đứng ở trong video của công ty bạn hay không. Tuy nhiên hãy cứ thử xem sao. Kiểu nội dung thứ 5 đó là chia sẻ kiến thức và kỹ năng. Kiểu này thì quá quen thuộc rồi, có quá nhiều video ở ngoài kia như thế. Kiến thức ở đây có thể là kiến thức cứng về sản phẩm của công ty bạn. Kỹ năng thì có thể là kỹ năng mềm liên quan đến kỹ năng viết CV, trả lời phỏng vấn, bán hàng, làm việc nhóm. Người xem mà học được điều gì đó từ những video của công ty bạn thì họ sẽ tự khắc có cảm tình với thương hiệu của công ty bạn. Và sau khi mà mình đọc xong thì mình nhận ra rằng là cái này không chỉ áp dụng trong quá trình điêu lương, trong quá trình trao đổi công việc của chúng ta với nhà tuyển dụng, mà chúng ta có thể áp dụng trong các tình huống đời sống khác cực kỳ là hiệu quả. Phương pháp này khuyên chúng ta rằng là khi nhà tuyển dụng đưa ra cho chúng ta một câu hỏi thì chúng ta đừng quan tâm quá nhiều đến vẻ ngoài của câu hỏi đó, mà hãy tập trung đến cái intention. Dịch ra tiếng Việt thì mình không rõ là cái gì, nhưng mà mình cứ tạm gọi đây là nội hàm của câu hỏi. Một câu hỏi trông qua thì nó có vẻ là thách thức, nhưng thực ra thì nhà tuyển dụng không có ý gì cả. Ví dụ nhé, nếu người xem đó là người nội bộ, là nhân viên của công ty thì họ sẽ quyết định làm việc lâu năm hơn. Còn nếu là người ngoài thì đó là những người sẽ trở thành khách hàng tiềm năng hoặc là ứng viên tiềm năng của công ty bạn. Và kiểu nội dung thứ 6 là nghỉ giải lao. Đó có thể là những video ăn uống cùng nhau, trêu chọc nhau, đố vui hoặc đu trend. Em chưa 18. Cô lại vợ bầu đúng không? Vai, chị em. Rồi ôi. Bố già. Cái gì đấy? Em là bạn cái gì đấy? Bạn đổi của anh à? Gái già làm chiêu. Tam chuối. Chào bà nha, chào bà nha.
trả bài luôn nha, trả bài luôn nha. Em chỉ là thằng bạn thân, vỗ tay cùng lá cây, nó chỉ là cái quá cao để xuống đây. Anh chỉ mơ như đớp say. Chính ra đây là những kiểu video mà mọi người làm hàng ngày ở môi trường công sở để up lên story. Đây là những thể loại mà có vai trò không nhỏ trong việc tạo nên hình ảnh một nhà tuyển dụng thân thiện, một môi trường làm việc gần gũi, và từ đấy sẽ gắn kết nhân viên hơn và thu hút nhiều ứng viên phù hợp hơn. Trên đây là 6 kiểu nội dung video mà tôi gợi ý cho bạn nếu bạn làm nhân sự, hoặc đơn giản bạn chỉ là một nhân viên muốn đóng góp vào xây dựng văn hóa doanh nghiệp của công ty mình. Văn hóa doanh nghiệp là những gì mà tất cả mọi người trong một doanh nghiệp cùng nói, làm, nghĩ và tin, và chúng cần được thể hiện ra. HR làm video sẽ đạt được hiệu quả tối đa nếu bạn làm trong một công ty có văn hóa cởi mở và minh bạch. Còn nếu bạn làm trong một công ty có nhiều bí mật và những người xung quanh bạn không thích xuất hiện trước ống kính, thì ý tưởng này sẽ khó thực hiện đấy. Dù vậy, tôi vẫn có một niềm tin mạnh mẽ rằng tất cả chúng ta đều muốn được nói về mình, đều muốn câu chuyện của mình được lắng nghe và gây ảnh hưởng tới người khác. Tuy nhiên, chỉ đâu đó chúng ta sợ lộ điểm yếu, sợ bị ghét và sợ bị ngó lơ. Khi tôi tung những video chia sẻ cảm nghĩ của mình về AA lên mạng, tôi cũng hơi lo lắng về sự phản đối của công ty, của các sếp và các đồng nghiệp. Bởi vì bên cạnh những lời khen, tôi cũng có những lời chê. Tuy nhiên, có lẽ là do ngành bảo hiểm đã quen đối mặt với sự chỉ trích, vậy nên khi họ xem video của tôi, họ khá ủng hộ vì sự chân thật của nó. Những người đồng nghiệp bình luận rằng là tôi đang nói hộ lòng họ. Và có nhiều bạn ứng viên đang trong quá trình tìm hiểu AA thì cũng liên hệ hỏi kiến tôi, bởi vì họ thấy video của tôi trung thực và gần gũi, chứ không hề chỉ khoe ra những thứ đẹp đẽ và hào nhoáng như nhiều video khác. Trước đây tôi chưa từng nghĩ rằng là mình sẽ dấn thân vào công việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp, thu hút và giữ chân nhân tài. Tôi chỉ có làm công việc liên quan đến tìm kiếm nhân tài, kéo họ từ nơi này sang nơi khác, hay còn gọi là headhunter, bởi vì tôi biết việc này kiếm được tiền. Nhưng giờ thì tôi sẵn sàng ứng tuyển vào các vị trí như Employer Branding hay Employee Engagement, là những vị trí nội bộ xây dựng nền móng văn hóa doanh nghiệp. Cho dù tôi biết những vị trí này lương sẽ không cao bằng. Nếu anh chị nhân sự nào muốn triển khai các ý tưởng này thì cứ thoải mái nhắn tin với em trên LinkedIn nhé. Và tất nhiên, với kinh nghiệm làm sale hơn 3 năm của mình, tôi sẵn sàng ứng tuyển vào các vị trí tiền tuyến gặp gỡ khách hàng. Lần này tôi tập trung vào sản phẩm hướng tới dân công sở, và người mua hàng ở đây là người làm nhân sự của công ty. Các sản phẩm dịch vụ có thể kể đến như cho thuê văn phòng, thiết kế nội thất văn phòng, tuyển dụng bao gồm đăng tin và săn đầu người, bảo hiểm sức khỏe nhân viên, tài khoản ngân hàng trả lương, đào tạo doanh nghiệp, phần mềm quản trị nhân sự, truyền thông nhà tuyển dụng, du lịch công ty hoặc tiệc tùng công sở. Nếu anh chị làm các dịch vụ đó và thấy thích cái kiểu của em thì cứ thoải mái nhắn em cái tin trên LinkedIn nhé. Và cuối cùng, cảm ơn mọi người đã xem hết video. Hy vọng mọi người bỏ túi được điều gì đó cho riêng mình. Nói nhỏ thêm là nếu bạn không có điều kiện làm video thì có thể viết bài hoặc là thu âm podcast. Đó cũng là hai cái rất hiệu quả để chia sẻ cuộc sống của công ty bạn. Và nếu bạn có thêm ý tưởng thú vị nào khác về làm nội dung để nhằm xây dựng văn hóa doanh nghiệp thì cứ thoải mái comment ở dưới nhé. Tôi sẵn sàng học hỏi thêm. Tôi là Giang. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo về đời sống công sở.